Thế nghe nhé, hôm nay lên xuống cho nghe một con chim mơ nhé các bác nhé. Con này trắng đuôi trắng cánh, cái đỉnh đầu của nó cũng trắng nhé các bác nhé. Nó có sợi lông bé trắng nhé các bác nhé. Các bác nhìn hộ em, nhìn rất kỹ hộ em nhé. Đỉnh đầu vẫn trắng nhé các bác nhé. Đôi mặt rất đẹp, trắng cả sợi lông bé nhé các bác nhé. Chim vàng rất là đẹp luôn các bạn. Các bạn nhìn đừng đỉnh đầu nó thấy chưa? Nó vẫn có trắng trắng nhé các bạn nhé. Đôi mặt rất là đẹp luôn thế này. Đỉnh đầu vẫn trắng nhưng mà trắng ít nha các bác nhé, nó trắng là trắng chấm một tí thôi nha các bác nhé, nhưng mà nó chấm không được gió mấy nhưng mà nó chấm rất là nhiều các bạn, đỉnh đầu của nó nhé, đỉnh đầu gáy của nó nữa. Còn cánh của nó thì trắng từ gốc nhé các bác nhé. Ủa sợi lông lông đuôi cũng là trắng từ gốc về nhé các bác nhé. Các bác nào bộ kết thì liên hệ em nhé. Nó rất là mơ mộng luôn các bạn. Yeah.